Chào mừng quý khán giả đã đến với chương trình của chúng tôi. Tiếp sau đây là lý lịch của nữ ca sĩ Thanh Tuyền. Ca sĩ Thanh Tuyền, tên thật là Phạm Như Mai, sinh năm 1947, tuổi Đinh Hợi, tuy nhiên, năm sinh trên giấy tờ của cô là 1948. Cô là chị cả trong một gia đình nghèo ở Đà Lạt, có tổng cộng đến 16 người con, trong đó có người thứ 8 là ca sĩ Sơn Tuyền. Lên trung học, cô bé Như Mai thi đậu vào trường nữ Bùi Thị Xuân, danh tiếng nhất Đà Lạt, dù nhà nghèo đông con, nhưng cô vẫn cố gắng học giỏi với ước mơ, sau này trở thành cô giáo. Tuy nhiên từ nhỏ, Như Mai đã say mê và có năng khiếu về ca hát, vì vậy vào năm 1959, khi chỉ mới vừa lên trung học, Như Mai đã đoạt được giải Thần Đồng Đà Lạt, với ca khúc Nắng Đẹp Miền Nam, của nhạc sĩ Lam Phương. Đầu thập niên 1960, khi còn đang đi học, cô được nhận vào hát ở đài phát thanh, đồng thời được người cậu chỉ dẫn nhạc lý sơ cấp. Trong một lần thu thanh tại đài phát thanh, ca khúc Vọng Gác Đêm Sương, của nhạc sĩ Mạnh Phát, được chính nhạc sĩ Mạnh Phát tình cờ nghe được, và nhận ra những tiềm năng của cô nữ sinh Đà Lạt. Sau đó, nói lại với nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông, giám đốc hãng dĩa Continental, nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông đã kể lại quãng thời gian ấy trong hồi ký như sau, đó là vào năm 1964, tôi đi nghỉ dưỡng sức ở Đà Lạt. Bạn bè thân hữu ở đài phát thanh đến thăm hỏi, có giới thiệu giọng hát cô bé Như Mai nhiều triển vọng. Cô là nữ sinh trường Bùi Thị Xuân, hàng tuần có tham gia hát ở đài phát thanh Đà Lạt. Rồi nhân dịp nghỉ hè, trường Bùi Thị Xuân tổ chức phát thưởng bế giảng năm học, mời tôi đến dự lễ. Đến phần văn nghệ, người dẫn chương trình giới thiệu, nữ sinh Như Mai hát tặng cho khách quý đến từ Sài Gòn. Giọng cô nữ sinh trường Bùi Thị Xuân lảnh lót cất lên, khỏe khoắn đầy nội lực thanh xuân, âm vang làm rộn rã cả sân trường. Tôi nghe cháy bỏng một ước mơ, một hy vọng mà cô bé như muốn ngỏ cùng ai. Khi chấm dứt bài hát, Như Mai ngước nhìn tôi. Tôi hiểu ý nên mời cô bé lên gặp tôi trên khán đài và hỏi, cháu có muốn trở thành ca sĩ không? Như Mai xúc động gật đầu. Sau đó tôi gặp thân sinh của Như Mai, và bàn chuyện đưa cô bé về Sài Gòn để đào tạo thành ca sĩ. Khi ấy, tôi còn độc thân, ngày ngày ăn cơm chợ, tối tối ngủ ở đơn vị, thật không tiện chút nào để đỡ đần một cô gái trẻ xa nhà như vậy. Thế nên, sau khi bàn bạc với ban giám đốc hãng dĩa Continental, tôi nhờ nhạc sĩ Mạnh Phát lên Đà Lạt rước Như Mai về Sài Gòn, tá túc trong gia đình của ông, cũng là gia đình của đôi nghệ sĩ tài danh, Minh Diệu và Mạnh Phát, thời bấy giờ. Mọi phí tổn ăn ở, do hãng đĩa Continental đài thọ. Tôi lên chương trình đào tạo, và đặt tên mới cho Như Mai là Thanh Tuyền, ý muốn nói là dòng suối xanh của cao nguyên Đà Lạt. Chỉ trong vòng 8 tháng có mặt ở thủ đô Sài Gòn, Thanh Tuyền đã có đĩa, và băng nhạc giới thiệu với người yêu nhạc. Như con chim lạ từ xứ sương mù, một bông hoa rừng còn đẫm ướt hơi sương, Thanh Tuyền nhanh chóng chiếm được sự mến mộ của người yêu nhạc thủ đô, sánh vai cùng đàn anh, đàn chị trên đài phát thanh, trên sân khấu đại nhạc hội, phòng trà ca nhạc, được báo giới Sài Gòn không tiếc lời ca ngợi. Năm ấy, Thanh Tuyền vừa đúng 17 tuổi, sau này, ca sĩ Thanh Tuyền nói rằng, ngoài nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông, đã hết lòng nâng đỡ cô rất nhiều trong những bước đầu của sự nghiệp, cô còn mang ơn đôi vợ chồng nghệ sĩ Mạnh Phát và Minh Diệu rất nhiều. Đây là đôi song ca nổi tiếng, trên đài Pháp Á từ thập niên 1940, và họ đã truyền lại hết những kiến thức, và kinh nghiệm cho cô gái nhỏ đến từ Đà Lạt, mà họ xem như là con gái ở trong nhà. Ca khúc đầu tiên được ca sĩ Thanh Tuyền thu trong dĩa nhựa là bài hát, Dấu chân kỷ niệm, là của thầy, nhạc sĩ Mạnh Phát, ngay lập tức đã để lại dấu ấn đậm nét trong lòng khán giả. Cô cũng góp mặt lần đầu tiên trong một chương trình nhạc, của nhạc sĩ Phạm Mạnh Cương, trên đài truyền hình, và liên tục trong nhiều chương trình khác. Mặc dù là học trò của Nguyễn Văn Đông, và độc quyền cho hãng Sơn Ca và Continental của nhạc sĩ này, nhưng Thanh Tuyền vẫn được cho phép hát cho các hãng khác. Đặc biệt là vào năm 1966, khi cô bắt đầu cộng tác với hãng đĩa Asia Sóng Nhạc, và hãng dĩa Việt Nam, tên tuổi Thanh Tuyền đã vụt sáng, với rất nhiều ca khúc ăn khách, nhất là Đà Lạt Hoàng Hôn, và Nỗi Buồn Hoa Phượng, những bài hát đã khẳng định được tên tuổi, và vị trí của Thanh Tuyền đối với công chúng. Cho đến năm 18 tuổi,
Tức là năm 1966, Thanh Tuyền đã là một cái tên sáng giá trong làng nhạc Sài Gòn, nhưng cô chỉ thu dĩa và hát cho đài phát thanh. Sau đó, cô mới đủ tuổi hát phòng trà và đặt chân vào hát tại các vũ trường như Tự Do, Maxim. Thời đỉnh cao, Thanh Tuyền cho biết cô hát cho 6 phòng trà mỗi đêm. Sau khi đã có chỗ đứng trong làng tân nhạc, Thanh Tuyền lại được nhạc sĩ, kiêm soạn giả Viễn Châu, dìu dắt tập ca vọng cổ, và đã có những thành công nhất định với giọng hát truyền cảm ngọt ngào. Vì vậy, hãng dĩa Hồng Hoa đã mời cô thu liên tiếp nhiều dĩa hát tân cổ nhạc, và được giới hoan nghênh nhiệt liệt, như Dấu chân kỷ niệm, Chuyện tình người đàn áo, Phố vắng em rồi, Nỗi buồn gác trọ. Từ năm 1967 đến năm 1968, Thanh Tuyền bắt đầu hát song ca cùng ca sĩ Chế Linh, và trở thành một đôi thực hiện được, trở thành đôi song ca nhạc vàng được yêu thích nhất từ trước đến nay. Người ghép đôi để Thanh Tuyền hát song ca cùng Chế Linh chính là nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông, vào thời điểm nam danh ca nhạc vàng này, đang cộng tác với hãng đĩa Continental của ông. Đĩa hát Continental có bài hát Hái hoa rừng cho em, của nhạc sĩ Trương Hoàng Xuân, đánh dấu lần đầu Chế Linh Thanh Tuyền song ca và ăn khách ngoài mong đợi. Những hãng đĩa khác sau đó đã tiếp tục khai thác cặp đôi song ca này, cũng như hàng loạt ca khúc được sáng tác để Chế Linh Thanh Tuyền song ca, đó là bài Con đường xưa em đi, Phút cuối, Tình bơ vơ. Năm 1970, Thanh Tuyền đoạt 2 giải Kim Khánh, là nữ ca sĩ được yêu thích nhất và album được yêu thích nhất, trên báo Trắng Đen do khán thính giả bình chọn. Từ năm 1972 đến năm 1974, theo cuộc trưng cầu ý kiến độc giả của Nhật báo Trắng Đen, Thanh Tuyền đều được bình chọn là nữ ca sĩ ăn khách nhất. Cũng như nhiều ca sĩ khác cùng thế hệ, sở hữu được nét riêng biệt trong giọng hát. Khi cô cất tiếng hát lên là biết ngay đó là Thanh Tuyền, không lẫn vào đâu được, bởi chất giọng đặc biệt, cách luyến láy đã trở thành thương hiệu. Cô hát theo lối bạch thanh, giọng cao vút, ngân nga, trầm bổng. Năm 1968, Thanh Tuyền lên xe hoa, cô không hát phòng trà nữa, mà chỉ tiếp tục hát trong băng đĩa. Năm 1970, Trung tâm Thúy Nga phát hành cuốn băng đầu tiên mang tên Tiếng hát Thanh Tuyền 1. Đây cũng là băng nhạc đầu tiên, thu thanh chỉ một giọng hát trong nguyên băng nhạc 18 ca khúc. Thanh Tuyền cho biết, lúc đó cô thân với bà Thúy, giám đốc Trung tâm Thúy Nga, và cuốn băng này chỉ được thu một cách ngẫu hứng, mà cô không nghĩ nhiều đến hậu quả. Không ngờ, cuốn băng cối Magnetic, tiếng hát Thanh Tuyền 1 này bán rất chạy, làm tiền đề cho sự phát triển của Trung tâm Thúy Nga cho đến tận ngày nay. Nhưng đổi lại, Thanh Tuyền cũng chịu một sự trừng phạt lớn là bị thầy Nguyễn Văn Đông từ mặt suốt 2 năm, vì lý do thu âm cho một trung tâm khác mà không hỏi ý kiến ông. Lúc đó Thanh Tuyền vẫn là học trò, và là ca sĩ độc quyền của hãng dĩa Continental. Sau thành công của băng nhạc tiếng hát Thanh Tuyền 1, Thanh Tuyền đã thu âm tiếng hát Thanh Tuyền 2, bán cho hãng dĩa Việt Nam để phát hành. Hãng dĩa Việt Nam tiếp tục mời Thanh Tuyền thực hiện tiếng hát Thanh Tuyền 3, Thanh Tuyền 4. Cho đến năm 1975, đang ở trên đỉnh cao của danh vọng và sự nghiệp lừng lẫy, thì cuộc đời Thanh Tuyền bước sang trang mới, gặp biến cố vào năm 1975. Chồng của cô vượt biên trước, để lại cô với 3 người con còn rất nhỏ, 6 tuổi, 3 tuổi, và 1 tháng tuổi, cùng lời hẹn, sang ổn định trước thì đón ba mẹ con sang Mỹ. Nhưng suốt 3 năm, chồng đi biệt xứ không tin tức. Thanh Tuyền ở lại sống trong hoang mang rằng, có thể chồng mình đã không vượt qua được những cơn bão trên đại dương. Nhưng thực tế, ông có được một cuộc sống ổn định trên đất Hoa Kỳ. Ở lại trong nước, Thanh Tuyền sống một cuộc sống thiếu thốn, bên nách 3 con thơ, vừa phải làm mẹ, vừa phải làm cha. Thời điểm này, Thanh Tuyền là ca sĩ của đoàn Kim Cương. Năm 1976, cô góp mặt cùng một vài ca sĩ khác, của đoàn Kim Cương và Ngọc Chánh, trong băng nhạc đỏ, mang tên Đường Chúng Ta Đi. Cô hát 2 ca khúc Tiếng chảy trên sóc bom bo, và Nổi lửa lên em. Năm 1978, Thanh Tuyền đã đem ra một quyết định đúng đắn đi Mỹ. Cô đã tị nạn ở đảo Pulau Bidong, thuộc bang Terengganu của Malaysia được 1 năm, trước khi sang Hoa Kỳ năm 1979. Tại đây, cô đã cố gắng tìm kiếm, và gặp lại người chồng của mình, người đã bỏ lại cho cô 3 đứa con thơ,
Cô không tin vào những gì mà mình nhìn thấy trước mắt, nhưng người này đã tìm cho bản thân một hạnh phúc riêng. Sau qua những năm sống đơn thân, cô đã đi thêm một bước nữa, với một người đàn ông đã giúp đỡ cô rất nhiều, trong những năm tháng khó khăn sau năm 1975, cũng là người giúp cô đưa con sang được đến Mỹ. Năm 1981, Thanh Tuyền tự thực hiện và phát hành băng nhạc đầu tiên ở hải ngoại mang tên Gửi người ngàn dặm, sau đó bán lại cho trung tâm Thanh Lan phát hành, với số doanh số kỷ lục. Thập niên năm 1980, cũng chứng kiến sự trở lại ngoạn mục của giọng hát vàng một thời. Chỉ trong vài năm, Thanh Tuyền liên tục ra hàng chục album mới, với sự đón nhận của người Việt xa xứ. Thanh Tuyền có tất cả 4 người con, 2 trai, 2 gái, đều thích âm nhạc, trong số chỉ có Sheila con thứ 3, theo nghề ca sĩ. Con trai đầu của bà, hiện đang phục vụ trong quân đội Hoa Kỳ, và là chồng của nữ ca sĩ, nghệ sĩ cải lương Ngọc Huyền, con gái đầu, thì theo học ngành dược, và người con trai út, thì còn đang đi học. Gia đình bà, ngoài bà và cô em Sơn Tuyền, lần đầu tiên được bà đưa vào hát trong băng nhạc, Thanh Tuyền 6, bà còn có một người em gái khác, tên Ngọc Tuyền, có một giọng hát hay, và đã từng đi hát tại Việt Nam, nhưng chẳng may, Ngọc Tuyền bị mất khi mới được 31 tuổi. Ca sĩ Thanh Tuyền qua những sóng gió, cô đã mạnh mẽ vươn lên, vượt qua chính mình. Và cô đã để lại cho nền âm nhạc Việt Nam, những tác phẩm âm nhạc đặc sắc, giọng hát thanh, nhẹ nhàng, tình cảm. Một trong những nữ ca sĩ, và là người nổi tiếng ở thập niên 90. Tuy cuộc đời trải qua bao thăng trầm, khó khăn, nhưng bà đã để lại trang sách đẹp trong cuộc đời ca hát. Cho đến nay, ở tuổi ngoài 70, Thanh Tuyền vẫn còn đi hát, tuy nhiên, khá hạn chế, tùy theo điều kiện sức khỏe. Cô được xem là một trong những ca sĩ hát live tốt nhất, trong số những nữ ca sĩ tuổi ngoài 70 hiện nay. Chương trình tới đây là hết. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Hẹn gặp lại video kế tiếp. Hãy bấm đăng ký, bấm vào cái chuông, để cập nhật thông tin mới nhất. Bye bye.